xanh có một dòng sông, bên sông mỗi chiều bò con nó vui nó nhảy tung tăng. Bên đây thì lúa chín, bên đây thì mới cấy. Còn bên kia là cài rồi, với cái đám hoa mạ xanh xanh đang chướng lên là ta cấy, ta xả nó xong rồi ta chuẩn bị để sau này ta cấy. Cấy nhiều là lúa hồng nhan, còn lúa xạ thì thường là lúa thằng nông. Lúa hồng nhan thì phải cấy. Cái mã này là ta chưa nhổ. Đại nằm ngay trước mặt tôi luôn. À, sao tôi quay hả? Làm duyên làm dáng này hả? Hãy
anh có một dòng sông, bên sông mỗi chiều anh người dặn áo, dòng sông nghiêng trắng cánh cò, sớm chiều yên ắng đưa nắng qua dòng sông, dòng sông quê đưa tiến bao người tháng năm mong chờ đến phú người không về, cho yên bình những mái dạ bờ tre, cho êm đềm âu ơ lời mẹ ru, làng tôi cong cong có một chuyện đi, bóng ai đi về mỗi chiều mỗi sớm, mùa thu khúc nở tím chân trời để hơi khắc khoải bên sông. Thank you.
tiếng chân trời. Mì nó đi toàn nó đi án ở trước máy không à. Con đang nhổ khoai lang. Vô mùa này trở lên là mưa nhiều. Trở ra người ta làm, người ta thu hoạch xong rồi người ta quay qua người ta làm lúa. Nhờ vô mùa mưa nhiều quá, tại giờ người ta trồng lúa lại. Còn cái này đang đào khoai lang. Đất ở đây cũng dễ, đất để nó pha khác. Đất cát cho nên cày cũng dễ.